cái hoa quế đấy các bạn, nó đang ra hoa đấy các bạn, mà mưa nhiều quá bị rộng nên chẳng còn có cái mưa nhiều nó rộng hết rồi, mưa rộng ấy. Rộng hết rồi các bạn ạ. Rộng hết các bạn, nên là các bạn thấy này đang ăn cũng các bạn gì hết, bạn nhìn thấy này chỉ có lá cái là lá thôi, còn hoa thì rộng hết. Ta trồng một cái quất ở trước nhà này các bạn nhé, rất đẹp các bạn. Cái bộ quất chân thơm ngon lắm các bạn, thơm nhưng mà chỉ ăn cái quả thôi, còn cái ruột chua lắm nhá các bạn. Cái hoa quế mà nó đang đúng cục lên đây này, thơm. Thâu thế này em mình cái liềm gốc này em bóc nó mát.